Bạn có biết được không, trong cái thế giới công nghệ mà chúng ta đang sống, mọi thứ thay đổi nhanh đến chóng mặt. Hôm nay bạn mua một chiếc điện thoại đời mới nhất thì chỉ tầm 1 năm sau, nó đã trở thành món đồ lỗi thời khi mà mẫu mã tiếp theo ra đời với con chip mạnh hơn, màn hình nét hơn, camera xịn hơn. Thế nhưng có một cái tên đã đứng ngoài vòng xoáy đó suốt hàng chục năm trời. Một cái tên mà nhắc đến thôi, người ta nghĩ ngay đến những đại gia thứ thiệt, những doanh nhân quyền lực hay những quý ông lịch lãm. Đó chính là Vertu. Và điều ngược đời ở đây là gì? Đó là trong khi cả thế giới chạy đua xem ai chụp ảnh đẹp hơn, ai chơi game mượt hơn, thì Vertu lại thản nhiên đứng đó với những phím bấm vật lý, màn hình nhỏ xíu và tính năng đôi khi chỉ dừng lại ở mức nghe và gọi. Vậy mà cái giá của nó thực sự rất đắt. Có những chiếc bằng cả một gia tài, bằng mấy căn hộ hay vài chiếc xe sang gộp lại. Nhiều người chưa hiểu sẽ bảo, sao mấy ông nhà giàu này lại dại thế, bỏ tiền tỷ ra mua cái máy cục gạch để làm gì? Nhưng tin mình đi, sau khi nghe hết câu chuyện ngày hôm nay, bạn sẽ thấy người giàu họ không hề dại. Họ chỉ đang mua một thứ giá trị khác hoàn toàn so với những gì những người bình thường như chúng ta nghĩ tới một chiếc điện thoại cũng bình thường. Sự đắt đỏ của Vertu không đến từ những con số cấu hình khô khan trên giấy tờ, mà nó nằm ở cái chất riêng. Một thứ đẳng cấp mà bạn không thể tìm thấy ở bất kỳ một thương hiệu smartphone đại trà nào khác. Khi bạn cầm một chiếc Vertu trên tay, cảm giác đó không phải là một món đồ điện tử, mà là đang sở hữu một tác phẩm nghệ thuật, một món trang sức xa xỉ được Donnie đóng giày cho riêng mình. Chính sự ngược đời này đã tạo ra một đế chế mà cho đến tận bây giờ, dù trải qua bao nhiêu thăng trầm, Vertu vẫn là một biểu tượng bất diệt của sự phù hoa. Để hiểu rõ hơn về cái sự kỳ lạ này, chúng ta cần lật lại những trang sử đầu tiên, nơi mà ý tưởng điên rồ này được nhen nhóm trong đầu một người đàn ông có tầm nhìn vượt thời đại. Câu chuyện bắt đầu vào cuối thập niên 1990, cái thời mà Nokia vẫn là ông vua không ai của làng di động. Lúc bấy giờ, điện thoại chỉ đơn thuần là một công cụ liên lạc, vỏ máy làm bằng nhựa, trông xám xịt và rẻ tiền. Frank Nouveau, giám đốc thiết kế của Nokia khi đó, đặt ra một câu hỏi rất táo bạo. Tại sao chúng ta có những chiếc đồng hồ Thụy Sĩ giá trị hàng trăm nghìn đô, hàng triệu đô, những chiếc siêu xe bóng bẩy, nhưng thứ vật bất ly thân là điện thoại lại trông chẳng có chút giá trị nghệ thuật nào? Ông ấy muốn tạo ra một chiếc điện thoại mà dù 10 năm hay 20 năm sau, người ta nhìn vào vẫn thấy nó đẹp, vẫn thấy nó sang và giá trị không hề mất đi theo thời gian. Ý tưởng này ban đầu bị coi là viển vông, nhưng với sự hậu thuẫn tài chính khổng lồ từ Nokia, một bộ phận độc lập mang tên Vertu đã được thành lập tại Anh Quốc. Cái tên Vertu xuất phát từ một từ tiếng Pháp cổ có nghĩa là đức hạnh hoặc là giá trị cao quý. Ngay từ ban đầu, ông Frank Nouveau đã ra một mệnh lệnh sắt đá cho đội ngũ kỹ sư thiết kế. Hãy quên đi cái gọi là ngân sách. Các ông không cần quan tâm chiếc máy này tốn bao nhiêu tiền để làm ra. Việc của các ông là đi tìm những vật liệu tốt nhất, đắt nhất, bền nhất trên hành tinh này để đưa vào nó. Thế là họ lặn lội đi tìm các loại da thú quý hiếm nhất từ Bắc Âu, những khối sapphire lớn nhất cho đến những loại hợp kim vốn chỉ dùng trong tàu vũ trụ hay là xe đua F1. Trụ sở của Vertu tại Hampshire cũng không giống một nhà máy lắp ráp linh kiện điện tử bình thường với những robot chạy rầm rầm, mà nó tĩnh lặng và tinh khiết giống như một xưởng chế tác kim hoàn cao cấp. Ở đó, nghệ nhân lành nghề nhất được tuyển chọn để hiện thực hóa giấc mơ về một chiếc Rolls-Royce trong làng di động. Đây chính là bước ngoặt thay đổi hoàn toàn định nghĩa về điện thoại cao cấp, biến nó từ một món đồ tiêu dùng thành một món đồ sưu tầm truyền đời. Nói về lý do tại sao Vertu lại đắt đến vậy, chúng ta trước tiên hãy nói về vật liệu. Bạn tưởng tượng cái màn hình của bạn đang dùng đi, nó có thể chống xước nhẹ, nhưng nếu rơi hay đập mạnh là toang ngay. Còn với Vertu, màn hình của nó được làm hoàn toàn từ sapphire nguyên khối. Đây là vật liệu có độ cứng chỉ đứng sau kim cương. Để có được một miếng sapphire đủ lớn cho màn hình điện thoại, người ta phải nuôi cấy nó trong lò luyện hàng nghìn độ C suốt nhiều tuần lễ, sau đó dùng tia laser để cắt và bột kim cương để đánh bóng. Công sức bỏ ra là cực kỳ lớn. Thậm chí có những giai thoại kể rằng các đại gia cầm Vertu đôi khi còn lấy màn hình quẹt mạnh và chìa khóa hay cạnh bàn để biểu diễn cho bạn bè xem sự bền bỉ của nó. Đó không chỉ là cái màn hình, đó là sự khẳng định về đẳng cấp vật liệu mà không một chiếc điện thoại nhựa hay kính thông thường nào có thể so bì được. Chưa dừng lại ở đó, toàn bộ khung của những chiếc Vertu thường được đúc từ titan cấp độ 5 hoặc vàng khối. Titan là thứ vật liệu mà bạn thường thấy trong vỏ động cơ máy bay phản lực vì nó siêu nhẹ nhưng lại cứng đến kinh ngạc. Khi bạn cầm lên, cảm giác đầm tay, chắc chắn và cái khí chất lạnh lùng của kim loại quý nó tỏa ra rất khác biệt. Rồi đến cả những chi tiết nhỏ nhất như cái gối loa gốm ceramic ở phía trên, nơi bạn áp vào tai để nghe điện thoại. Tại sao phải dùng gốm? Vì gốm ceramic của Vertu được xử lý để luôn mang lại cảm giác êm ái, không bao giờ bị xỉn màu hay để lại dấu vân tay khó chịu. Ngay cả âm thanh của máy cũng là một câu chuyện riêng.
Vertu không dùng nhạc chuông điện thoại rẻ tiền tít tít. Họ thuê hẳn dàn nhạc giao hưởng ở London và những nhà soạn nhạc lừng danh chỉ để thu âm độc quyền. Khi tiếng nhạc Vertu vang lên, đó là một âm sắc trầm bổng, sang trọng, khiến người xung quanh lập tức nhận ra chủ nhân của nó là một người có gu thẩm mỹ tinh tế. Tất cả những chi tiết đó cộng hưởng lại tạo nên một giá trị vô hình và cực kỳ đắt đỏ. Tại xưởng sản xuất của Vertu, có những nghệ nhân dành cả thanh xuân để học cách lắp ráp một chiếc máy. Quy trình đào tạo khắt khe không kém gì những người thợ làm đồng hồ ở Thụy Sĩ. Mỗi một chiếc Vertu từ lúc đầu cho đến lúc hoàn thiện sẽ chỉ do một người duy nhất đảm nhiệm. Điểm thú vị và cũng là giá trị nhất chính là chữ ký của người nghệ nhân đó được khắc ngay phía sau mặt pin hoặc thân máy. Đây giống như một lời cam kết về chất lượng và là sự tự hào của người thợ. Khi bạn sở hữu chiếc máy đó, bạn biết chính xác ai là người đã dành hàng chục giờ đồng hồ để tạo ra nó cho bạn. Nếu có bất kỳ sự cố gì xảy ra, người nghệ nhân đó sẽ cảm thấy danh dự của mình bị ảnh hưởng. Chính sự kết nối giữa người làm ra và người sử dụng đã biến chiếc điện thoại trở thành một vật phẩm có linh hồn. Bạn không chỉ mua một thiết bị liên lạc, bạn đang mua thời gian, tâm huyết và kỹ năng đỉnh cao của một con người. Nếu chỉ có vàng và kim cương thì có lẽ Vertu cũng chỉ là một món đồ trang sức bóng bẩy. Thứ thực sự biến nó thành huyền thoại chính là nút đỏ thần thánh ở bên hông máy, phím tắt để kết nối với dịch vụ Vertu. Đây không phải là một tổng đài chăm sóc khách hàng thông thường mà bạn hay gọi để thắc mắc về cước phí. Đây là một mạng lưới của những chuyên gia phong cách sống hàng đầu thế giới, sẵn sàng phục vụ bạn 24/7 ở bất kỳ nơi nào trên trái đất. Hãy hình dung, bạn đang đi công tác ở một thành phố xa lạ và đột ngột muốn ăn tối ở một nhà hàng xa xỉ vốn đã kín lịch cả năm trời. Thay vì tự mình loay hoay, bạn chỉ cần nhấn cái nút đỏ đó, một giọng nói lịch thiệp sẽ vang lên nghe yêu cầu của bạn và chỉ một lát sau, bàn ăn đã sẵn sàng. Cái này thì mình nghe người ta nói thế. Hay có những câu chuyện thực tế còn khủng hơn. Khi có một vị đại gia muốn mua một bó hoa hiếm ở vùng đất xa xôi để tặng vợ, hay cần một chiếc chuyên cơ riêng để đi gấp trong đêm, Vertu đều có thể xử lý được. Dịch vụ này giống như bạn đang có một quản gia riêng thông thái và quyền lực, luôn túc trực trong túi áo. Người giàu họ mua Vertu vì họ mua cái sự tiện lợi tuyệt đối đó. Chính mạng lưới dịch vụ không tưởng này đã gắn kết cộng đồng người dùng Vertu lại với nhau, tạo thành một câu lạc bộ của những người tinh hoa, nơi chỉ cần nhìn thấy chiếc điện thoại trên bàn, người ta đã ngầm hiểu về quyền lực và vị thế của nhau mà không cần phải nói một lời nào. Đến đây, chắc chắn nhiều người còn thắc mắc, dù bảo mật hay sang đến vậy thì không có mạng xã hội dùng kiểu gì? Thực tế là những người dùng Vertu họ có cách sống khác. Họ thường có 2 chiếc điện thoại nếu thích, một chiếc smartphone đời mới để xử lý công việc, hình ảnh và một chiếc Vertu để đàm thoại chính thức. Chiếc Vertu này đóng vai trò như một bộ lọc, chỉ những người thực sự quan trọng, những cuộc gọi thực sự có giá trị mới được kết nối qua số máy đó. Nó tạo ra một ranh giới rõ ràng giữa sự xô bồ của thế giới mạng và sự riêng tư của đẳng cấp chủ nhân. Khép lại câu chuyện về Vertu, chúng ta thấy rằng đây không chỉ là một thương hiệu điện thoại mà là một huyền thoại được xây dựng trên sự cực đoan của cái đẹp và dịch vụ thượng hạng. Vertu đã chứng minh một điều, khi bạn làm một thứ gì đó với tất cả tâm huyết bằng những vật liệu tốt nhất và phục vụ những nhu cầu thầm kín nhất của con người, bạn sẽ tạo ra một thứ giá trị vượt thời gian. Có thể với nhiều người, Vertu là xa xỉ, là phí phạm, nhưng với những người đã chót lòng yêu cái đẹp của cơ khí tinh xảo và sự phục vụ tận tâm, và quan trọng họ có nhiều tiền, thì Vertu chính là người bạn đồng hành không thể thay thế. Còn bạn, nếu bạn có đủ điều kiện, bạn liệu có sẵn sàng bỏ ra một khoản tiền lớn, rất lớn để sở hữu một kiệt tác thủ công như vậy hay không? Hãy để lại suy nghĩ của mình. Cảm ơn đã lắng nghe toàn bộ câu chuyện này. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.